Tối qua mời vào. Tiểu thư, cô tỉnh rồi sao? Đây là vị tiên sinh hôm qua ở cùng cô để lại cho cô. Cái này là gì? Anh ấy nói đây là thù lao cho cô. Thù lao? Cái gã đàn ông đó xem tôi là cái gì? Cô đưa thẻ ngân hàng và đồng xu cho anh ta, nói là tối qua vất vả rồi. Đây là thù lao tôi cho anh ta. Thẻ ngân hàng người ta trả lại rồi, còn trả thêm cho anh 1 tệ. Tôi biết rồi. Em nói này anh, từ sau khi An Lê đi, anh không cần nữ sắc nữa. Lần này sao lại nghĩ thông rồi? Năm năm sau, chỉ cần vào được Ta Lạc, ngày tháng của tôi và Thiên Lạc sẽ tốt hơn rất nhiều. Cô giáo lý. Mẹ Thiên Lạc, con chị bị sốt, phải đưa đến bệnh viện rồi. Tôi đến ngay. Bệnh viện? Chị không cần quá lo lắng, con chị chỉ bị cảm thôi, nghỉ ngơi vài ngày là khỏe. Vậy thì tốt. Bác sĩ, tôi còn có việc, có thể làm phiền anh giúp tôi chăm sóc con tôi được không? Được. Cảm ơn anh. Có chút quen mắt. Xin lỗi, tôi đang vội, không thấy anh. Này, anh không giúp tôi nhặt đồ thì thôi đi, có thể bỏ chân ra được không? Đẹp trai thật đó. Mình đang nghĩ cái gì vậy? Sắp không kịp phỏng vấn rồi. Người phỏng vấn tôi lại là cái gã khốn nạn này. Chào mọi người, tôi tên là Phương Tiểu Ngư. Cô Phương, chúc mừng cô đã trúng tuyển. Cảm ơn. Tiểu Ngư, lâu rồi không gặp. Anh Đường, xin tự trọng. Phương Tiểu Ngư, cô đừng có được voi đòi tiên. Nếu không phải tôi, cô tưởng rằng buổi phỏng vấn của cô có thể thuận lợi thông qua sao? Thuê tôi là do tổng công ty quyết định, liên quan gì đến anh? Đồ tiện nhân mồm mép đét nhảy, sau này cô sẽ biết tay tôi. Tiểu thư Phương, con cô bị lạc rồi. Thiên Lạc, Thiên Lạc. Bà ơi, bà thua rồi. Mẹ. Con trai Phương Tiểu Ngư, Phương Thiên Lạc. Thằng nhóc thối, tại sao lại chạy lung tung? Con có biết mẹ lo lắng thế nào không? Cô nuôi dạy con tốt thật, thông minh, đáng yêu, nhưng sau này phải để mắt đến con đấy. Bà Mộc, mẹ của Mộc Du Dương, lúc nãy nó một mình chạy lên trên tầng thượng. May mà thằng nhóc này đi ngang qua cứu nó. Cảm ơn anh. Hay là tôi mời anh ăn một bữa cơm nhé, xem như là cảm ơn. Được. Mẹ, chúng con đi trước đây. Thằng nhóc này khi nào thì trở nên dễ nói chuyện vậy? Được. Thật giống một gia đình 3 người. Tôi tên là Phương Tiểu Ngư. Tôi họ Mộc. Mộc tiên sinh, cảm ơn anh. Tôi và Thiên Lạc xin phép về trước. Không muốn. Con còn muốn chơi với chú. Chú phải về nhà rồi. Đừng chạm vào tôi. Tôi không cố ý. Ngoan nào.
Về với mẹ đi. Con trai, hôm nay mẹ đi đánh mặt trượt. Buổi chiều con nhớ đến đón mẹ. Vâng. Mẹ đang ở đâu? Quên nói với con, bọn mẹ giải tán lâu rồi. Phải rồi, mẹ còn gọi cả Tiểu Ngư đến chơi cùng. Con đón cả cô ấy về luôn đi. Vâng, mau về đi nhé. Dự báo thời tiết nói lát nữa sẽ có mưa đấy. Đi thôi, mẹ tôi không đến. Sao vậy? Vừa nãy đến đây bị trẹo chân rồi. Chắc không bị cản đâu nhỉ. Mục tiên sinh, anh bị sốt rồi. Để tôi đưa anh đến bệnh viện nhé. An Ly, anh ta coi tôi là đồ thay thế sao? Anh nhìn cái gì mà nhìn, đồ lưu manh. Đứng lên, tôi đưa anh đến bệnh viện. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Bác gái, Mộc Du Dương bị bệnh rồi, không chịu đến bệnh viện. Bác sĩ, làm phiền anh qua đây một lát. Tại sao lại không chịu đến bệnh viện? Hồi nhỏ Du Dương và Bảo Mẫu bị người ta bắt cóc. Bảo Mẫu vì bảo vệ cậu ấy, không may bị thương nặng, đưa đến bệnh viện cấp cứu, không qua khỏi. Từ đó, nó không thích bệnh viện nữa, thậm chí còn mắc bệnh trầm cảm. Vậy bệnh của anh ấy có chữa được không? Mấy năm trước, Du Dương quen một cô bạn gái tên là An Ly. Lúc đó tâm trạng tốt, bệnh cũng đỡ hơn. Sau này, An Ly đột nhiên biến mất. Bệnh của cậu ấy cũng bắt đầu tái phát. Hóa ra anh ấy vẫn là một người si tình. Tôi làm sao vậy chứ? Anh ấy có người mình yêu rồi, tại sao tôi lại để ý đến vậy chứ? Cô ấy đã chăm sóc tôi cả một đêm. Tiêu rồi, đi muộn cả buổi sáng, cuối cùng cũng có lý do để đuổi việc tôi rồi. Phương Tiểu Ngư, đây là thái độ làm việc của cô đấy sao? Xin lỗi, lần này đúng là tôi sai. Anh cứ theo quy định của công ty, trừ tiền thưởng và tiền lương của tôi đi. Cô tưởng trừ tiền là xong chuyện sao? Phương Tiểu Ngư, thu dọn đồ đạc rồi đi đi. Anh đang trả thù cá nhân đấy, tôi sẽ đi mách ông chủ. Vậy thì cô đi mách đi. Sao anh lại ở đây? Cô tìm tổng giám đốc có việc gì? Tôi muốn tố cáo anh Phi. Anh ta công tư không phân minh, vi phạm điều lệ công ty, tự ý đổi việc nhân viên. Cô có bằng chứng không? Bằng chứng? Tôi chính là bằng chứng. Anh ta cố tình gây khó dễ cho tôi. Tại sao anh ta lại gây khó dễ cho cô? Anh ta là bạn trai cũ của tôi, muốn quay lại với tôi không đồng ý. Thế là anh ta gây khó dễ cho tôi đủ đường. Bạn trai cũ? Chuyện riêng của các người, tổng giám đốc sẽ không can thiệp. Rõ ràng đây là chuyện công việc mà. Tôi tìm tổng giám đốc. Anh là tổng giám đốc của chúng tôi. Nhớ kỹ, đừng quá coi trọng bản thân. Tiêu rồi, hình như tôi đã chọc phải ông trùm giới thương gia. Tôi đi trước đây. Yên tâm đi, không ai dám đuổi việc cô đâu.
Có phải cô cố tình trốn tránh tôi không? Không có mà. Tôi trốn anh làm gì? Tại sao lại sợ tôi? Vậy sao anh không nói cho tôi biết anh chính là tổng giám đốc của Mộc Thị tập đoàn, Mộc Du Dương? Tôi không cố ý giấu giếm, chỉ là muốn tránh thân phận gây ra phiền phức. Anh sợ tôi trèo cao sao? Chưa từng có ai dám dùng thái độ này nói chuyện với tôi. Thật sao? Vậy vì An Ly tiểu thư kia cũng không dám sao? Cô không có tư cách so sánh với cô ấy, càng không xứng nhắc đến tên An Ly. Tôi không xứng. Trong lòng anh, An Ly cao quý đến vậy sao? Còn tôi thì thấp kém đến vậy sao? Du Dương, mẹ nghe nói Tống gia có ý liên hôn với Tiêu gia. Nếu liên hợp lại sẽ là mối họa lớn của chúng ta. Mẹ có ý gì? Mẹ nghe nói Tiêu tử gia thích con. Chỉ cần con đồng ý, mẹ sẽ phái người đến Tiêu gia cầu hôn. Con thấy thế nào? An Ly đã đi rồi, tôi cứ đợi như vậy thì có ý nghĩa gì nữa chứ? Được, con đồng ý. Tống Đình Hy. Tiểu Ngư, tôi phải tham gia một buổi vũ hội. Em có bằng lòng đi cùng tôi không? Được. Thật náo nhiệt. Buổi vũ hội này là ai tổ chức vậy? Là Mộc gia. 1 tháng sau, Mộc Du Dương sẽ cùng Tiêu Tử Giao tổ chức lễ đính hôn. Tiểu Ngư, em sao vậy? Không sao. Tôi đi trước đây. Xin lỗi, vị tiểu thư này, tôi làm bẩn váy của cô rồi, tôi đền cho cô. Cô có biết lễ phục này đắt đến mức nào không? Thiên kim Tiêu thị Tiêu Tử Giao. Cô đền nổi không? Đồ nhang nghèo. Tiêu tiểu thư, chiếc lễ phục này để tôi đền. Tiêu tiểu thư, đây chính là vị hôn thê của Mộc Du Dương sao? Lễ phục của tôi đây chính là độc nhất vô nhị trên toàn thế giới. Không phải có tiền là có thể mua được đâu. Tôi sẽ bảo người đến Pháp mua một chiếc y hệt tặng cho Tiêu tiểu thư. Tống công tử thật si tình, vì một người phụ nữ như vậy mà lại nỡ bỏ ra nhiều tiền như vậy. Phải nói là vị Phương tiểu thư này thật có thủ đoạn. Mộc tiên sinh, Phương tiểu thư không phải là loại phụ nữ như anh nói đâu. Cô ấy là người tôi yêu nhất. Thật sao? Nhưng mà nửa đêm hôm đó tôi thấy cô ta cùng với sếp Nam Mộc Du Dương. Anh khốn kiếp, tôi đã nói là anh ta quấy rối tôi rồi. Anh chưa bao giờ thử tìm hiểu tôi cả. Dựa vào đâu mà anh nói tôi như vậy? Cô còn dám mắng người khác nữa sao? Tiểu Ngư chỉ là nhất thời xúc động thôi. Tôi ở đây thay cô ấy. Xin lỗi hai vị. Xin lỗi. Nếu xin lỗi thì cũng là tự cô ta xin. Anh là gì của cô ấy, đúng không, tiểu thư Phương? Tiểu thư Tiêu, xin lỗi, là tôi làm bẩn lễ phục của cô. Mộc tiên sinh, xin lỗi, tôi không nên mắng anh. Anh hài lòng chưa? Đủ rồi. Tiểu Ngư, chúng ta đi thôi. Cô ở đâu? Tôi đưa cô về. Không, đó không phải là nhà của tôi. Tôi không muốn về cái nhà đó. Đừng khóc nữa. Không sao. Vậy cô, tối nay ở nhà tôi nhé. Nấu ăn giỏi như vậy, cô thích ăn sao? Sau này tôi mỗi ngày đều làm cho cô ăn. Lát nữa tôi đưa cô đi làm nhé. Không cần đâu, hôm nay tôi còn có một việc phải giải quyết. Tôi đi trước đây.
Tiểu Ngư, bất kể cô và Mộc Du Dương là quan hệ gì, tôi đều sẽ có được cô. Cô ấy cả đêm không về, chắc là ở cùng Tống Đình Hy rồi. Tối qua cô đi đâu vậy? Anh tưởng anh là ai? Dựa vào cái gì mà quản tôi? Anh muốn làm gì? Bây giờ tôi cho cô xem tôi có tư cách quản cô hay không. Đừng mà, buông tôi ra. Loại đàn bà không biết xấu hổ như cô, đầu tiên là lả lơi với Đường Anh Phi, sau lại dây dưa không rõ với Tống Đình Hy. Chẳng phải cô thiếu đàn ông sao? Tôi sẽ cho cô được như ý. Mộc Du Dương, tôi không có. Anh buông tôi ra. Tại sao? Tại sao lại đối xử với tôi như vậy? Trong lòng anh, tôi đáng khinh đến thế sao? Đáng ghét đến thế sao? Du Dương, anh chỉ thích em thôi, đúng không? Du Dương, im miệng. Cút. Trong lòng anh, tôi đáng khinh đến thế sao? Đáng ghét đến thế sao? Khốn kiếp, tôi từ khi nào để ý đến cô ta như vậy rồi? Cô ấy chuyển đi rồi. Im miệng. Cút. Cô ấy giận rồi. Phương Tiểu Ngư, chúng ta đi thôi. Thôi đi. Cô ấy không muốn ở, vậy thì tùy cô ấy vậy. Vẫn chưa ngủ sao? Đang viết đơn xin thôi việc. Cũng tốt. Cô có năng lực, không lo không tìm được việc làm. Cảm ơn. Thời gian này làm phiền anh rồi. Anh yên tâm, tôi đã bắt đầu tìm nhà rồi. Nhà của tôi, cô muốn ở bao lâu cũng được. Không cần đâu, tôi chỉ ở tạm thôi. Phương Tiểu Ngư, Tổng Giám đốc bảo cô đến văn phòng của anh ấy một chuyến. Vâng. Mộc Tổng, anh tìm tôi. Tại sao lại từ chức? Anh ta có ý gì vậy? Rõ ràng là anh ta nói không muốn gặp lại tôi nữa. Tôi đang hỏi cô đấy. Anh làm gì vậy? Năng lực làm việc của cô không tệ. Đơn từ chức tôi sẽ không duyệt. Cô cứ ngoan ngoãn đến công ty làm việc cho tôi. Nếu cô dám nhảy việc, tôi đảm bảo sẽ không có bất cứ công ty nào dám thuê cô. Mộc Du Dương, tại sao anh không chịu để tôi đi? Du Dương, em đến thăm anh đây. Tìm tôi có việc gì? Không có việc gì thì không được tìm anh sao? Người ta nhớ anh mà. Cô còn ngây ra đó làm gì? Không thấy Tổng Giám đốc Mộc đang bận sao? Còn không mau cút đi. Tại sao tôi phải cút? Đây là công ty. Cô như thế này chẳng giống thiếu phu nhân nhà một chút nào. Trông như gái phong trần thì có. Cô nói cái gì? Đủ rồi. Em về trước đi. Chuyện em từ chức, anh không đồng ý. Nếu là chê chức vị quá thấp, vậy sau này em sẽ là nhà thiết kế chính ở đây. Nhưng em không có quyền lựa chọn.
Hết pin rồi. Cứu mạng, tôi bị kẹt ở công ty rồi. Phương Tiểu Ngư, tỉnh lại đi. Mộc Du Dương. Đình Hy, chuyện gì vậy? Sao anh lại ở đây? Em ngất xỉu ở văn phòng. Còn nhớ không? Đình Hy, cảm ơn anh. Thật ra, lúc em mơ màng đã nhìn anh thành Mộc Du Dương. Em đã nói rồi mà, cái người lạnh lùng vô tình đó lúc nào cũng khinh thường em. Sao có thể dịu dàng với em như vậy chứ? Lạnh lùng, vô tình, khinh thường cô ấy. Hóa ra trong lòng cô ấy tôi là người như vậy. Bác sĩ nói là do tâm lý của em. Lúc nhỏ em từng bị lạc trong trời mưa, cho nên em không thể ở trong bóng tối vào những ngày mưa. Xin lỗi. Anh xin nghỉ phép về nhà chăm sóc em thật tốt. Không cần đâu. Sao anh lại xin nghỉ phép thế? Anh nguyện ý chăm sóc em mà. Đình Hy, đây là bức tranh đầu tiên Thiên Lạc vẽ, tặng cho anh, mong anh đừng chê. Sao lại thế được chứ? Anh thấy bức tranh này rất quý giá. Tiểu Ngư tặng quà cho mình là vì cũng có ý với mình đúng không? Vậy Tiểu Ngư, anh thích em. Em có nguyện ý ở bên anh không? Đình Hy, em luôn coi anh là bạn tốt. Chúng ta không thể nào. Nếu em không có cảm giác với anh, tại sao lại muốn tặng bức tranh của Thiên Lạc cho anh? Em muốn cảm ơn anh đã chăm sóc em. Còn lúc em sợ hãi, đã cứu em ra khỏi văn phòng. Em đối với anh chỉ có cảm kích. Xem ra tôi phải nhanh chóng tìm được nhà, chuyển ra ngoài rồi. Phương Tiểu Ngư dạo này đang làm gì? Hình như cô ấy đang tìm nhà. Tìm nhà? Cô ấy không phải ở nhà Tống Đình Hy sao? Chẳng phải trong tay anh có một căn hộ sao? Cho cô ấy thuê đi, đó là căn hộ hạng nhất đấy. Thì cứ lấy của cô ấy 500 tệ một tháng. Anh ơi, anh có quan hệ gì với Phương Tiểu Ngư này? Đừng nói nhảm, cậu cứ làm theo là được. Giám đốc. Tiểu Ngư, nghe nói cô đang tìm nhà. Tôi có một căn nhà muốn cho thuê. Cho cô thuê nhé. Tiền thuê nhà tính cô 500 tệ. Bình thường cô giúp tôi dọn dẹp vệ sinh là được. Thật sao? Cảm ơn ngài. Hay là hôm nay anh đến nhà tôi ăn bữa cơm đi. Tôi muốn cảm ơn anh. Được. Sao anh vào được đây? Lương Vệ Lễ nói cho tôi mật mã phòng. Anh ấy có việc không đến được. Tôi đến ăn thay anh ấy. Được thôi. Không biết trời mưa đến bao giờ mới tạnh. Nếu tối nay mưa không tạnh thì tôi ở lại đây luôn.
Như vậy không tiện lắm đâu. Ở đây chỉ có một phòng ngủ. Tôi ngủ giường, cô ngủ sofa. Cái quỷ gì vậy? Xem ra tối nay tôi ngủ sofa rồi. Nghỉ ngơi sớm đi. Tôi không mặc đồ người khác mặc rồi. Yên tâm, đây là bộ đồ ngủ đầu tiên tôi thiết kế. Chưa ai mặc cả, cho dù quần áo là mới. Cô ta dây dưa với Tống Đình Hy cũng là sự thật. Quần áo để đây, anh thích mặc thì mặc. Này, anh có tắm không đấy? Anh ta nghe lời tôi như vậy. Alo, mẹ. Thiên Lạc, có nhớ mẹ không? Nhớ, mẹ cũng nhớ con. Ngày mai trường mẫu giáo được nghỉ, mẹ đi đón con có được không? Tôi tắm xong rồi. Như này cũng đẹp trai quá đi. Là chú. Mẹ ơi, mẹ đưa điện thoại cho chú đi. Thằng bé vô lương tâm này. Alo, Thiên Lạc, có nhớ chú không? Thiên Lạc đâu rồi? Anh là ai? Tôi là cha của Thiên Lạc. Chẳng phải tôi ngủ ở sofa sao? Thiên Lạc là do anh đi đón về sao? Đúng vậy. Cảm ơn anh. Nhưng mà tôi nhớ tối qua tôi ngủ ở sofa mà. Sao lại chạy lên giường rồi? Đương nhiên là tôi bế cô lên. Anh thừa lúc tôi ngủ bế tôi. Cô không cần xem quần áo của mình. Tôi làm xong việc liền giúp cô mặc vào rồi. Làm việc gì chứ? Đương nhiên là giữa trai đơn gái trước. Sẽ làm chuyện đó. Mộc Du Dương anh quá đáng rồi đấy. Tôi tốt bụng cho anh ở nhờ, anh lại đối với tôi làm ra chuyện cầm thú. Em có con rồi mà. Dù sao cũng là người từng trải. Tối qua anh có làm gì không? Em không biết sao? Vậy anh rốt cuộc có hay không? Em đoán xem. Anh. Được rồi. Không có. Mẹ. Thiên Lạc, ở trường mẫu giáo có ngoan không? Thế nào rồi? Có nghe lời cô giáo không? Cái này cần ba mẹ ký tên. Thiên Lạc, để mẹ ký cho con nhé, có được không? Không muốn. Ký đi. Cảm ơn. Đưa thằng bé đến chỗ mẹ rồi đi làm. Đi thôi. Được. Cô Lý. Cô Phương, cô mau đến trường mẫu giáo một chuyến đi. Thiên Lạc sắp bị đuổi học rồi. Sao vậy? Trường mẫu giáo, Thiên Lạc gặp chuyện rồi. Đừng lo lắng, tôi đưa cô qua đó. Lương Vệ Lễ. Kiểm tra một chút, Phương Tiểu Ngư đi đâu rồi? Sao cô lại ở đây? Tôi là nhà đầu tư của trường. Con trai cô đầy bị thương tôi. Trường quyết định đuổi học nó. Thiên Lạc tuyệt đối sẽ không chủ động đánh người. Sao lại không chứ? Thượng bất chính, hạ tác loạn. Có người mẹ như cô thì đứa nghiệt chủng đó làm vậy cũng không có gì lạ.
Cô mắng ai đấy? Ăn nói cho cẩn thận vào. Cô Tiêu, xin cô lập tức dừng công kích cá nhân lại. Nếu không, tôi sẽ mời luật sư kiện cô. Tống Đình Hy, vì chuyện này, anh muốn đối đầu với tôi sao? Cô Tiêu, trong lòng tôi, cô Phương còn cao quý hơn cô nhiều. Đúng là tình nhân trong mắt Hóa Tây Thi, nhưng mà mắt nhìn của cậu Tống cũng không ra gì. Mình đang nghĩ gì vậy chứ? Tiêu Tử Giao là vị hôn thê của anh ấy. Anh ấy đương nhiên sẽ giúp cô ta. Tống công tử đúng là một vị hộ hoa sứ giả. Chỉ là đóa hoa này có đáng để anh bỏ ra không? Thì phải nghĩ cho kỹ vào. Người phụ nữ tôi chọn, tôi rõ. Người phụ nữ anh chọn, không biết cô Phương này có nhận không đây? Hôm nay tôi đến là để giải quyết vấn đề của con. Bây giờ làm rõ chân tướng sự việc mới là quan trọng nhất. Chân tướng sự việc chính là con trai cô ngỗ nghịch không chịu nổi, vô duyên vô cớ đẩy tôi. Mau ký tên đi, đưa con trai cô đi đi. Đủ rồi, không cần đuổi học Thiên Lạc. Trẻ con không hiểu chuyện, đừng trách nó. Trong lòng anh ấy vẫn là hướng về chúng tôi mà. Muốn trách thì trách người lớn không dạy dỗ đến nơi đến chốn. Phương Tiểu Ngư, cô là mẹ của Thiên Lạc, lẽ ra phải chịu trách nhiệm cho việc con mình gây ra. Mộc Du Dương, anh muốn thế nào? Muốn ép tôi phải xin lỗi cô ta sao? Xin lỗi? Cô tưởng lời xin lỗi của cô đáng giá lắm sao? Loại người rẻ mạt làm những việc cũng rẻ mạt như vậy. Bắt đầu từ hôm nay, đến Tiêu gia chăm sóc Tiêu Tử Giao, làm người hầu của cô ta. Mộc Du Dương, Phương tiểu thư, nếu cô từ chối, tôi có thể đảm bảo sẽ không có trường mẫu giáo nào dám nhận con trai cô đâu. Được, tôi đồng ý với anh. Tiểu Ngư, đây không phải lỗi của cô. Cô đừng nên ủy khuất bản thân như vậy. Mẹ của đứa bé đã đồng ý rồi, không cần Tống công tử phải lo lắng. Chúng ta đi thôi. Nhớ kỹ, tối nay đến nhà tôi báo danh. Du Dương, anh sao vậy? Không sao, mọi chuyện giải quyết xong rồi. Tôi đi đây. Thiên Lạc, đừng sợ, mẹ sẽ về ngay thôi. Phương Tiểu Ngư, tất cả các phòng của Tiêu gia tôi đều đã dọn dẹp xong rồi. Cô còn muốn tôi làm gì nữa? Phương Tiểu Ngư, cô đã trộm dây chuyền của tôi. Cái tát này là để nói cho cô biết, đồ không thuộc về cô thì đừng có đụng vào. Đồ của cô tôi mới không thèm đụng vào. Ngày đính hôn, anh yêu, nếm thử rượu này đi. Không cần đâu, nghi thức đã kết thúc rồi. Tôi còn có việc, tôi đi trước đây. Chán quá đi, hay là về công ty tăng ca thôi. Mộc Du Dương, mùi hương trên người anh thật dễ chịu. Phương Tiểu Ngư, cô nổi điên cái gì vậy? Phương Tiểu Ngư, cô có biết mình đang làm gì không? Anh giúp em đi. Tỉnh rồi sao? Mộc Du Dương, tôi bị sao thế này? Chắc là cô đã bị người ta bỏ thuốc rồi. Bỏ thuốc? Ý anh là loại thuốc đó? Đúng vậy. Nhưng mà ai lại làm vậy chứ? Chắc là
Tống Đình Hy. Không thể nào, Đình Hy không phải là người như vậy. Đình Hy, cô gọi nghe thân thiết ghê. Vừa nãy hai người không phải còn đang dính lấy nhau sao? Lỡ như cậu ta muốn gạo nấu thành cơm với cô thì sao? Mộc Du Dương, anh dựa vào đâu mà ác ý suy đoán người khác? Có phải trong mắt anh ai cũng đều bị ổi như vậy không? Phải. Tại sao Tống Đình Hy hết lần này đến lần khác xuất hiện bên cạnh cô? Chẳng phải là vì cô sao? Không đứng đắn, thích quyến rũ, không đứng đắn. Đúng, tôi chính là như vậy. Tôi chính là thích quyến rũ đàn ông. Tôi chính là thích Tống Đình Hy. Anh làm gì được tôi? Tốt, rất tốt. Vậy bây giờ tôi sẽ cho cô được như ý. Anh ta cứ vậy bỏ đi rồi. Lương Vệ Lễ. Anh, vị hôn thê của anh, Tiêu Tử Giao nói anh muốn đuổi việc Phương Tiểu Ngư. Là thật sao? Anh nói hàm hồ. Cẩn thận một chút. Tài sản thuộc về công ty nhà tôi. Cô không được mang đi dù chỉ một xu. Công ty nhà họ Mộc chúng tôi khi nào thì thành của cô vậy? Du Dương, sao anh lại đến đây? Nếu anh không đến, chẳng lẽ để cô tác quái ở công ty tôi sao? Lập tức biến khỏi mắt tôi. Đừng dọn nữa. Cô cứ ở lại đây. Không ai có thể đuổi việc cô được. Mấy ngày nay cô vẫn ổn chứ? Chuyện hôm đó của chúng ta đều qua rồi. Mọi người đều là người trưởng thành cả. Anh đừng để bụng. Em cũng nghĩ vậy. Vậy thì coi như chuyện ngày hôm đó chưa từng xảy ra đi. Quả nhiên anh ta không hề để tôi trong lòng. Anh, em muốn cho người khác một bài học. Có cách nào không? Có gì khó đâu. Chỉ cần em nắm được điểm yếu của người đó. Đúng rồi, con trai cô ta. Lý lão sư. Alo, mẹ Thiên Lạc, Phương Thiên Lạc biến mất rồi. Tôi đến ngay. Hôm nay trường mẫu giáo vừa tổ chức xong hoạt động, Phương Thiên Lạc đã biến mất. Bước đầu phán đoán là bị người ta bắt cóc rồi. Phương Tiểu Ngư, con trai cô ở trong tay tôi. Tiêu Tử Giao, cô muốn làm gì? Tôi muốn cô ngày mai đến công ty từ chức ngay, sau đó mua vé máy bay rời khỏi thành phố này. Được, tôi đồng ý với cô. Coi như cô biết điều. Nhớ kỹ, đừng giở trò. Nếu không, cô cứ chờ mà nhặt xác con trai mình đi. Tôi đã nộp đơn xin thôi việc rồi. Con trai tôi đâu? Vị trí tôi đã gửi cho cô rồi. Cô đến đón nó đi. Điều tra một chút, Phương Tiểu Ngư đi đâu rồi? Thiên Lạc, Thiên Lạc, Phương Tiểu Ngư. Cuối cùng cô cũng đến rồi. Thiên Lạc đâu? Thiên Lạc ở đâu? Đừng vội.
Cô cho tôi xả giận đi. Tôi tự nhiên sẽ tha cho con trai cô. Cái tát này là để nói cho cô biết, không phải đồ của mình thì đừng mơ tưởng. Chỉ với cái vải hồ ly tinh của cô cũng dám tranh du dương với tôi. Cô nói xem, tôi hủy hoại cái mặt này của cô có được không? Dừng tay. Thiên Lạc nó. Nói, Thiên Lạc ở đâu? Ở trong phòng kia. Du Dương, anh đừng đi, em không thể sống thiếu anh. Du Dương. Bệnh viện. Bệnh nhân đã không còn nguy hiểm nữa rồi, nhưng nó còn nhỏ tuổi, lại bị kinh hãi quá độ. Sau khi tỉnh lại phải dỗ dành thật tốt, để tránh bị sang chấn tâm lý. Cảm ơn bác sĩ. Anh đừng chạm vào nó. Đều tại vị hôn thê của anh, nó mới thành ra như vậy. Từ khi quen biết anh, cuộc sống của mẹ con tôi chưa từng được yên bình. Anh đi đi, đừng xuất hiện trước mặt mẹ con tôi nữa. Các người, những người quyền cao chức trọng, chúng tôi không trêu vào nổi. Em đã nghĩ như vậy. Vậy sau này không cần thiết phải gặp lại nữa. Có phải tôi đã yêu người không nên yêu không? Nên ông trời muốn trừng phạt tôi không? Cô không phải nói là không muốn gặp tôi sao? Sao lại đến tìm tôi? Tôi thấy tin tức rồi. Hôm nay cô đến là muốn nói với tôi những điều này. Anh là vì Thiên Lạc nên mới đối phó Tiêu ra sao? Tôi là vì Thiên Lạc, cũng là vì em. Thiên Lạc bây giờ thế nào rồi? Không được tốt lắm. Bây giờ nó không gần gũi với ai cả. Bác sĩ nói đó là phản ứng căng thẳng sau chấn thương. Tôi có thể đến thăm nó được không? Được. Thiên Lạc, con xem ai đến này. Thiên Lạc, có nhớ chú không? Nhớ. Vậy có muốn chú ở nhà con không? Muốn. Mọi người đã bàn bạc xong rồi, còn nhìn tôi làm gì? Phương Tiểu Ngư, cô thiết kế một tác phẩm đi, đại diện công ty, đi tham gia giải. Thiết kế Duy Nạp Tư Ca. Duy Nạp Tư Ca, đó chính là một bữa tiệc giao lưu của các nhà thiết kế hàng đầu thế giới. Anh thật sự muốn em đi sao? Chủ đề của kỳ này là áo cưới. Cuối tháng này phải nộp tác phẩm rồi. Cô mau tranh thủ đi. Cuối tháng. Tôi phát điên mất. Vẫn chưa có ý tưởng gì sao? Đâu có dễ dàng như vậy chứ. Tôi căn bản còn chưa mặc áo cưới bao giờ, hoàn toàn không thể hiểu được người phụ nữ mặc áo cưới có tâm trạng và cảm xúc như thế nào. Đã như vậy, vậy thì cứ thử cảm nhận cảm giác mặc áo cưới đi. Hả? Đẹp trai quá. Em cũng đẹp lắm. Tôi có thể chụp ảnh không? Thế nào rồi? Tìm được cảm hứng thiết kế chưa? Có lẽ là do em ôm tâm trạng tìm cảm hứng để mặc áo cưới, cho nên vẫn không thể cảm nhận được cảm xúc của cô dâu. Vậy có muốn không? Thật sự làm cô dâu một lần. Được thôi, vậy anh cưới em đi. Được. Anh đang cầu hôn em đấy sao? Hình như
Là em bảo anh cưới em mà. Em nói đùa thôi. Anh không nói đùa. Nếu như anh vì chuyện lần trước em bị bỏ thuốc thì không cần đâu. Em lúc nào em cũng tùy tiện như vậy sao? Đâu có. Sau này không được cùng người đàn ông khác liếc mắt đưa tình. Dựa vào cái gì? Chúng ta đâu phải là bạn trai bạn gái. Chúng ta chụp ảnh cưới rồi còn gì. Em còn muốn đổi ý? Không nói nữa, em đi thay quần áo đây. Đợi đã. Anh đi tắm đây. Cùng nhau. Không đời nào. Đồ lưu manh. Phương Tiểu Ngư, lấy áo choàng tắm cho anh. Thật phiền phức. Áo choàng tắm em lấy rồi đây. Anh ra lấy đi, em mang vào đây. Nếu không, anh sẽ để Trần đi ra đấy. Đừng. Mộc Du Dương, anh buông em ra. Đồ háo sắc. Mộc Du Dương, em đi đâu vậy? Em ra ngoài tìm cảm hứng. Buổi tối về nhà sớm đấy. Nếu như có thể tham gia một đám cưới thật sự thì tốt biết mấy. Tiểu Ngư, Đình Hy, sao anh lại ở đây? Anh đi dự đám cưới của đồng nghiệp. Có thể dẫn em đi cùng không? Công ty muốn em tham gia một cuộc thi về chủ đề váy cưới. Em muốn đi tìm cảm hứng. Được. Tìm được cảm hứng chưa? Thật ra, em có thể lên mạng làm một cuộc khảo sát, xem ý kiến của các cô dâu tương lai. Đúng đó. Ý kiến của anh hay quá, em đi làm ngay đây. Phương Tiểu Ngư, rốt cuộc em là đi tìm cảm hứng hay là tìm đàn ông? Anh có ý gì? Em và Tống Đình Hy. Mộc Du Dương, anh có thể đừng nghĩ em bị ổi như vậy được không? Em và Đình Hy chỉ là gặp nhau giữa đường. Hơn nữa, anh có phải là gì của em đâu. Anh không có quyền quản em. Phương Tiểu Ngư, em nghe cho rõ đây. Từ nay về sau, em chỉ thuộc về anh. Dựa vào cái gì? Dựa vào việc anh thích em. Anh nói gì cơ? Anh nói anh thích em. Anh chắc chắn với em không phải là chơi đùa thôi chứ? Không phải. Vậy em chấp nhận. Cuối cùng cũng xong rồi. Làm xong việc thì ra ăn cơm đi. Lát nữa cơm nguội hết đấy. Biết rồi. Em người không cao mà ăn khỏe thật đấy. Xem ra lại sắp béo lên rồi. Mỗi lần mang thai em đều thèm ăn. Cái gì? Có thai? Mấy ngày nay bận quá. Chuyện có thai hay là đợi sau khi kết thúc cuộc thi rồi nói với anh ấy đi. Em là lúc em mang thai thiên lạc ấy cũng thèm ăn hơn hẳn, tăng cân không ít. Bây giờ như vậy chắc chắn sẽ tăng cân thôi. Sau này đừng có nói những lời gây sốc như vậy nữa. Qua một thời gian nữa dẫn Thiên Lạc cùng đi gặp mẹ nhé. Được. Nhưng mà Mộc Du Dương, lâu như vậy rồi, sao em chưa từng gặp ba anh? Ba mẹ anh ly hôn rồi. Ông ấy định cư ở nước ngoài luôn rồi. Nhưng mà vẫn còn bá mẫu thương anh. Đâu như em, trên đời này không còn người thân nào thương em nữa rồi. Sau này anh sẽ thương em. Anh không bắt nạt em là em đã đội ơn trời đất lắm rồi. Anh bắt nạt em khi nào chứ? Rất nhiều lần đó. Ví dụ như lúc Đình Hy đưa em về, anh đã sắc mặt không tốt rồi. Em gian díu với người khác, còn mong anh cho em sắc mặt tốt chắc. Cái gì mà gian díu chứ? Em đâu phải loại không đứng đắn đó đâu. Vậy em là loại người gì? Em thủ thân như ngọc. Em thủ thân như ngọc. Vậy Thiên Lạc từ đâu ra? Đó là ngoài ý muốn. Nếu em thủ thân như ngọc thì sẽ không có ngoài ý muốn. Anh không nên nói em như vậy. Vậy sau này anh đừng nhắc đến chuyện ba ruột của Thiên Lạc nữa. Được không? Được.
3 ngày sau, Lương Vệ Lễ. Phương Tiểu Ngư, kết quả chung kết Duy Nạp Tư Ca công bố rồi, em là quán quân. Mộc Du Dương, em thi được hạng nhất đó. Anh biết từ lâu rồi, anh biết em sẽ đạt được thành tích tốt như vậy mà. Em vui quá đi. Được rồi, mau đi rửa mặt đi, Thiên Lạc đang ở chỗ mẹ, đòi về nhà kia. Đồ tiện nhân, mày hại tao đến khuynh gia bại sản. Tao hận mày. Anh đến đây làm gì? Nhà thiết kế Phương Đại Tài. Bây giờ hay rồi nhỉ? Liên quan gì đến anh? Liên quan gì đến tôi? Lúc trước chúng ta dù sao cũng từng quen nhau mà. Lúc đó cô không cho tôi chạm vào. Bây giờ tôi phải xem thử cô là thứ gì. Tiện nhân, còn giả bộ thanh cao. Bây giờ ông đây phải lấy lại những thứ năm đó của nợ tôi. Cứu mạng. Cút. Xin lỗi, anh đến muộn rồi. Cô không sao chứ? Không sao. Cảm ơn anh đã cứu tôi. Em muốn xử lý hắn ta thế nào? Chỉ cần hắn ta không xuất hiện trước mặt tôi nữa là được. Được. Vậy tôi bảo Lương Vệ Lễ sa thải hắn ta, phong sát hắn ta trong giới. Phong sát? Đây là bám được đại gia rồi sao? Em muốn tôi bao nuôi không? Sau này sẽ không lo cơm ăn áo mặc, cũng không ai dám bắt nạt em nữa. Chắc không cần đâu. Tự mình kiếm tiền tự mình tiêu mới thoải mái nhất. Vậy thì thế này đi, hôm nay em xin nghỉ đi, tôi phái người đưa em về. Không cần đâu, tôi tự bắt xe là được. Cô là ai? Cô muốn làm gì? Cứu mạng. Cứu mạng. Tiêu Tử Giao. Phương Tiểu Ngư, mày cướp Du Dương của tao. Tao muốn mày mất mạng không yên thân. Du Dương. Du Dương. Thôi đi, vì cô ta đánh đổi nửa đời còn lại của mình không đáng. Du Dương, anh đừng rời xa em. Bây giờ em chỉ còn có anh thôi. Anh chưa bao giờ thuộc về em cả. Kiểm tra vị trí của Tiêu Tử Giao. Anh không biết sao, Tiêu Tử Giao chạy về nhà họ Tiêu, tự kết liễu rồi. Mục tiên sinh, đứa bé trong bụng Phương tiểu thư sợ rằng không giữ được rồi. Đứa bé Phương tiểu thư đã mang thai được 2 tháng rồi. 2 tháng là lần bỏ thuốc đó. Em tỉnh rồi sao? Con của chúng ta anh đã biết hết rồi. Con có khỏe không? Không giữ được. Không thể nào. Anh gạt em. Bác sĩ, em bình tĩnh lại đi. Đứa bé đã mất rồi.
Anh đi đi. Em muốn yên tĩnh. Chuyện mang thai, tại sao em không nói cho anh biết? Bây giờ nói cái này còn có ý nghĩa gì không? Nếu như em nói cho anh sớm hơn, có lẽ tất cả những chuyện này đã không xảy ra. Em chỉ là không muốn anh nghĩ rằng em dùng đứa bé để trói buộc anh. Xin lỗi, em rất sợ mất anh. Là em quá lo được lo mất rồi. Em đừng lo lắng. Sau này anh sẽ cho em cảm giác an toàn. Anh sẽ bảo vệ em. Chúng ta kết hôn đi. Anh là vì thương hại em sao? Anh chỉ là không muốn bi kịch như vậy lặp lại lần nữa. Được, em đồng ý. 1 tháng sau, Tống Đình Hy, anh nhận được thiệp mời của nhà họ Mộc rồi. Chúc mừng. Cảm ơn. Tiểu Ngư, em có thể ra ngoài gặp anh một lát được không? Anh có chuyện muốn nói với em. Được. Đình Hy, tìm em có chuyện gì sao? Anh chỉ là muốn trước khi em kết hôn gặp em một lần. Đình Hy, ngày mai anh sẽ là người bạn tốt nhất của em đến tham dự hôn lễ của em chứ? Em yên tâm. Ngày mai, bất kể anh có thân phận gì, anh đều sẽ đứng bên cạnh em. Cảm ơn anh, Đình Hy. Sau ngày hôm nay, tôi sẽ trở thành vợ của Mộc Du Dương rồi. Em thật xinh đẹp. Có căng thẳng không? Đừng căng thẳng. Anh sẽ luôn ở bên em. Anh thật sự sẽ luôn ở bên em, mãi mãi không rời xa em chứ? Anh hứa. Chúng ta đi thôi. Sau khi chúng ta kết hôn sẽ ở đâu? Đương nhiên là Du Dương, An Ly, nhà thiết kế. Lâu rồi không gặp. An Ly. An Ly, sao em lại thành ra thế này? Du Dương, đừng kết hôn. Đi theo em. Em sẽ nói cho anh biết mọi chuyện. Em đợi anh. Du Dương. Du Dương. Du Dương. Tiểu Ngư, em sao vậy? Đình Hy, Mộc Du Dương không cần em nữa rồi. Em không còn gì cả. Không, Tiểu Ngư, em còn có anh. Tôi vĩnh viễn sẽ không như Mộc Du Dương làm tổn thương em. Du Dương, đây là nơi đầu tiên chúng ta hẹn hò. Anh còn nhớ không? Chuyện trước đây của chúng ta, anh đều nhớ cả. Đã như vậy, anh không quên em. Vậy tại sao lại kết hôn với người khác? Nếu anh không muốn trả lời, thì có thể không trả lời. Những năm này đã xảy ra chuyện gì? Tại sao lúc đầu lại không từ mà biệt? Hôm đó, cha chở em ra ngoài, thì gặp tai nạn xe. Cha em qua đời ngay tại chỗ. Em tuy sống sót, nhưng chân lại. Sau này, em liền theo mẹ tái giá ra nước ngoài. Nhưng tại sao em lại rời xa anh? Em muốn trong lòng anh, em mãi là hình ảnh hoàn mỹ nhất. Chỉ là không ngờ rằng vẫn là, bất kể em biến thành bộ dạng gì, trong lòng anh, em vĩnh viễn là cô gái xinh đẹp ấy. Cảm ơn anh, Du Dương. Du Dương, sau này chúng ta đừng bao giờ chia xa nữa, được không anh?
Ở đây gió lớn, anh đưa em về nhé. Được. Du Dương hình như đã thay đổi rồi. Phương Tiểu Ngư, Tống Đình Hy, Mộc Du Dương, hôm nay anh đã bỏ mặc Tiểu Ngư. Sau này anh cũng đừng đến làm phiền cô ấy nữa. Tiểu Ngư đâu? Cô ấy về nhà rồi. Anh từ bỏ đi, cô ấy sẽ không gặp lại anh đâu. Tống Đình Hy, Tiểu Ngư đâu? Bây giờ anh mới nghĩ đến cô ấy sao? Lúc đào hôn sao không nghĩ? Tống Đình Hy, anh phát điên cái gì vậy? Người phát điên không phải là tôi, là Phương Tiểu Ngư. Là anh làm cô ấy phát điên. Tiểu Ngư đâu? Cô ấy đến nhà họ Mộc tìm Thiên Lạc rồi. Mẹ, Phương Tiểu Ngư đi đâu rồi? Nói là về căn hộ rồi. Đừng đi nữa, nhỡ đâu rồi người ta vào đường cùng lại náo loạn bỏ trốn một lần nữa thì thật sự hối hận cũng không kịp. Cái người phụ nữ này hóa ra là vì Tống Đình Hy nên mới không muốn gặp tôi. Du Dương, em nhớ anh có thể đến thăm em được không? Được. Du Dương, cảm ơn anh đã ở bên em. Một mình em ở trong nước thật sự có chút cô đơn. Anh ở bên em là phải mà. Em về nước rồi. Vậy An phu nhân đâu? Bây giờ nên gọi là Lạc Nhĩ phu nhân rồi. Tôi Lạc Nhĩ. Cha dượng của em là tổng giám đốc tập đoàn Dương Thiên. Sau khi ông ấy qua đời, mẹ em liền trở thành tổng giám đốc tập đoàn Dương Thiên. Vậy nên em chính là Anna. Vậy tại sao lại về nước? Em thấy tin hôn lễ của anh liền vội vàng trở về. Cũng may là vẫn kịp. Nếu không em sẽ hối hận cả đời. Chỉ là chúng ta đã lãng phí nhiều năm như vậy. Không sao đâu. Sau này chúng ta vẫn còn nhiều thời gian hơn nữa. Thật ra lần này tôi trở về còn có một nguyên nhân khác. Nguyên nhân gì? Năm nay tôi tham gia cuộc thi Duy Nạp Tư Ca, đạt giải nhì. Không ngờ người đạt giải nhất lại là Phương Tiểu Ngư. Tôi rất tò mò về cô ấy, muốn gặp cô ấy. Phương tiểu thư, tôi là An Ly, chúng ta gặp nhau đi. Hôm nay cô tìm tôi đến đây là có chuyện gì sao? Tôi tìm cô đến đây là vì chuyện này. Với tư cách là quán quân của cuộc thi Duy Nạp Tư Ca năm nay, cô chắc vẫn còn nhớ Anna chứ? Cô chính là Á quân đó. Thật trùng hợp. Quả thật là trùng hợp. Không ngờ người thắng cuộc thi của tôi lại là cô. Người kết hôn với người tôi yêu nhất cũng là cô. Hôm nay tôi tìm cô đến đây là để nói với cô một tiếng xin lỗi. Cũng hy vọng chuyện lần trước đừng ảnh hưởng đến công việc của cô. Tình cảm nên tách biệt với công việc. Không phải sao? Thì ra cô ta tìm tôi đến đây là để giảm bớt ảnh hưởng do Mộc Du Dương đào hôn gây ra. Cô yên tâm, tôi sẽ không vì Mộc Du Dương mà từ bỏ công việc của mình. Cô An Ly, tôi còn có việc. Đi trước đây. Đình Hy, anh đây là... Tôi về Tống Thị làm việc rồi. Tại sao? Làm bác sĩ không phải là ước mơ của anh sao?
Tôi phải gánh vác trách nhiệm của công ty gia tộc. Cũng chỉ có như vậy, tôi mới có thể trở nên mạnh mẽ, mới có thể bảo vệ em. Anh suy nghĩ kỹ là được. Đi thôi, tôi mời em ăn cơm. Nào, ăn nhiều một chút. Dạo này em gầy đi nhiều quá. Trứng xào cà chua. Mộc Du Dương thích ăn nhất đó. Mộc Du Dương, sao ở đâu cũng có anh vậy? Đình Hy, anh không làm bác sĩ nữa. Thật đáng tiếc. Không có gì đáng tiếc cả. Muốn bảo vệ em, luôn phải bỏ một vài thứ. Tôi, tại sao phải bảo vệ tôi? Em là người duy nhất tôi muốn bảo vệ. Tại sao lại là anh? Tại sao không phải là anh ấy? Tại sao? Đúng vậy. Tại sao không thể là tôi? Phương Tiểu Ngư, cô đã vội vàng như vậy để yêu đương với cái tên họ Tống kia. Tôi tên là An Ly, phó phòng mới nhậm chức của bộ phận thiết kế. Mộc Du Dương thật có lòng với An Ly, vừa về nước đã giúp đỡ cô ấy làm phó phòng. Chắc hẳn rất nhiều người đã nghe qua không ít tin đồn của tôi, nhưng tôi vốn không thích những điều này. Hy vọng mọi người dẹp bỏ cái tính hóng hớt đi. Giải tán, Phương Tiểu Ngư ở lại. Đây là bản thiết kế mẫu mới thu đông năm nay. Tiểu Ngư, cô có muốn cùng tôi thiết kế không? Được. Dù sao chúng tôi cũng là tình địch. An Ly lại rộng lượng đến vậy. Du Dương chắc là vì cô ấy nên mới trốn tránh không gặp tôi đúng không? Từ sau khi đào hôn, bệnh trầm cảm của tôi lại bắt đầu tái phát. Đã quyết định rồi, không nghĩ về người phụ nữ đó nữa. Vậy tôi còn cần gì? Phải nghĩ về cô ta nữa chứ. An Ly, đợi em tan làm, anh đón em đi dạo nhé. Cô An Ly thật tốt số, có thể khiến Mộc tổng giám đốc coi trọng như vậy. Sự dịu dàng và chu đáo như thế tôi chưa từng có được. Hình như đây là sau khi chúng ta trùng phùng lần đầu hẹn hò nhỉ? Vậy sao? Du Dương, anh thay đổi nhiều quá. Trước đây chúng ta hẹn hò, anh luôn là người khơi mào câu chuyện. Nhưng bây giờ em nghĩ nhiều rồi. Thiên Lạc, sao con lại ở đây? Mẹ con không cho con tìm Mộc Thúc Thúc, nhưng con muốn tìm Mộc Thúc Thúc nên con trốn ra ngoài. Phương Tiểu Ngư, Phương Tiểu Ngư, Thiên Lạc trốn khỏi trường mẫu giáo, bây giờ đang ở chỗ tôi đưa thằng bé về. Du Dương, không sao đâu, anh đi trước đi, tôi bảo vệ sĩ đưa tôi về là được.
An Ly, em vẫn chu đáo như vậy. Thiên Lạc đâu? Nó ngủ rồi. Cảm ơn. Cô đúng là nên cảm ơn tôi. Nếu không phải tôi gặp Thiên Lạc, bây giờ không biết nó còn đang lang thang ở đâu nữa. Ý của anh là gì? Nghĩa đen. Với tư cách là mẹ của Thiên Lạc, cô lại để con mình đi lạc, không nên tự trách sao? Phải, tôi sắp tự trách phát điên rồi. Nhưng anh có tư cách gì nói tôi? Tôi không có tư cách. Chỉ có Tống Đình Hy mới có đúng không? Anh nói linh tinh gì vậy? Trước đêm chúng ta kết hôn, cô còn cùng Tống Đình Hy hẹn hò. Cô tưởng tôi không biết sao? Sao? Bản tính lộ ra rồi. Ngạc nhiên lắm sao? Đều là những chuyện bịa đặt. Đừng ngụy biện nữa. Trước đây tôi còn tưởng cô là một người đơn thuần lương thiện. Bây giờ xem ra, cô quả nhiên là một kẻ không đứng đắn, người phụ nữ không biết liêm sỉ. Mộc Du Dương, cho dù tôi và Tống Đình Hy thật sự có gì đó, cũng không đến lượt anh quản. Đúng, tôi không quản được cô. Tôi cũng không muốn quản. Từ nay về sau, chúng ta không còn liên quan gì đến nhau nữa. Đừng để tôi thấy lại cô. Yên tâm, cho dù anh cầu xin tôi cũng sẽ không gặp lại anh. Mẹ ơi, Mộc thúc thúc, hai người đang cãi nhau sao? Tiểu Ngư, tại sao cô đột ngột từ chức? Công ty lời ra tiếng vào không ngớt. Cứ tiếp tục như vậy, không tốt cho cả cô và tôi. Nếu cô vì lý do này, tôi không tiện nói gì. Nhưng tôi có một điều kiện. Cô phải giúp tôi hoàn thành thiết kế trang phục công ty mùa này. Nhưng mà công việc thiết kế mùa này đã bắt đầu rồi. Đúng vậy, vậy nên nếu cô muốn nhanh chóng rời khỏi công ty thì hãy nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ này đi. Được thôi. Tiểu Ngư, cô cũng liều quá đấy. Cơ thể sẽ không chịu nổi đâu. Tôi không sao. Chỉ cần có thể hoàn thành sớm, tôi mệt một chút cũng không sao. Trưởng phòng An, tổng giám đốc Mộc lát nữa sẽ qua. Tôi biết rồi. Xin lỗi, mấy bản thiết kế này chúng ta lát nữa nói tiếp. Tôi ra ngoài trước đây. Không sao, cô cứ đi làm việc đi. Từ nay về sau, chúng ta không còn liên quan gì nữa. Anh ấy chắc không muốn nhìn thấy tôi đâu nhỉ? Tôi vừa thấy Phương Tiểu Ngư. Cô ấy làm việc ở đây. Anh thấy cô ấy là bình thường. Em sa thải cô ấy đi. Kỳ lạ, Tiểu Ngư mấy hôm trước mới từ chức với tôi. Bây giờ anh lại muốn tôi sa thải cô ấy. Cứ như đã bàn bạc trước vậy. Đã muốn cô ta đi thì em cứ để cô ta đi đi. Đợi cô ta giúp em hoàn thành bản thiết kế trang phục mùa mới của công ty rồi tính. Một mình em làm thật sự rất khó khăn. Em không thể sắp xếp người khác sao? Toàn bộ công ty có đủ năng lực đảm nhận nhiệm vụ thiết kế này cũng chỉ có cô ấy và em thôi. Hơn nữa, anh biết đấy, xét về tài năng, cô ấy mới là quán quân cuộc thi. Duy nạp tư ca, em chỉ là á quân thôi. Cái gì mà nhất với nhì? Trong lòng tôi, An Ly em mới là nhất. Lễ ra mắt sản phẩm mới. Phương Tiểu Ngư, tôi muốn lấy mạng cô. Đường Anh Phi, anh điên rồi sao? Tại sao lại làm như vậy? Phương Tiểu Ngư, tiện nhân nhà cô, sau khi leo lên giường của Mộc Du Dương, thật sự là hại tôi thảm rồi. Nếu muốn sống sót thì ăn nói cho cẩn thận vào. Đưa anh ta đến đồn cảnh sát. Cô thật sự quyết định đi sao?
Tôi đi. Tốt cho tất cả mọi người. Không phải là tốt cho tất cả mọi người đâu. Thật ra tôi rất thích cô. An Ly, trước đây tôi không biết tại sao Mộc Du Dương lại tình sâu nghĩa nặng với cô như vậy. Bây giờ tôi biết rồi. Vì cô xứng đáng. Cô là một người phụ nữ tốt. Chúc cô hạnh phúc. Tiểu Ngư, cảm ơn cô. Tiểu Ngư, cô đây là... Tôi từ chức rồi. Rời đi cũng tốt. Cô có bằng lòng gia nhập công ty của tôi không? Ý của anh là anh muốn tôi gia nhập Lộ Dịch Tư sao? Cạnh tranh với Ca Lạc sao? Mộc Du Dương hiện giờ đã rất chán ghét tôi rồi. Nếu tôi lại đứng ở phía đối lập với anh ấy thì... Cô đang lo lắng cho Mộc Du Dương sao? Anh ta đã bỏ trốn, bỏ rơi cô rồi. Cô còn để ý đến cảm xúc của anh ta sao? Được, tôi đồng ý gia nhập Lộ Dịch Tư. Như vậy mới đúng. Đi thôi. Tiểu Ngư, chúc mừng cô thuận lợi hoàn thành mấy đơn thiết kế lớn. Tiền thưởng bây giờ đủ cho cô mua một căn nhà rồi. Tôi đang định chiều đi xem. Đừng động. Phương Tiểu Ngư, nơi công cộng quyến rũ đàn ông. Cô đói khát đến vậy sao? Mộc Du Dương, anh dựa vào cái gì mà nói tôi như vậy? Cô tưởng cô là cái thá gì? Dám nói chuyện với tôi như vậy? Trong lòng anh ta, tôi ngay cả tư cách nói chuyện với anh ta cũng không có. Phải, anh Mộc tôi không trêu vào nổi. Chỉ hy vọng sau này ông trời mở mắt, đừng để tôi phải nhìn thấy anh nữa. Cô ấy đã chán ghét tôi đến mức này rồi sao? Những ngày này chắc chắn họ rất ân ái. Buông tay. Tống Đình Hy, anh cũng chỉ có chút nhãn lực đó thôi, chỉ có thể nhặt lại. Người đàn bà mà tôi không cần. Mộc Du Dương, anh mới là người đàn ông tôi không cần. Anh mới là người mà tôi khinh thường nhất. Đủ rồi, Du Dương. Tôi làm sao vậy? Sao lại vì Phương Tiểu Ngư mà quên mất An Ly? An Ly, chúng ta đi thôi. Trong lòng Du Dương bây giờ có thêm một người tên là Phương Tiểu Ngư. Đình Hy, cảm ơn anh đã cùng em đi xem nhà. Không có gì, đưa em về nhà an toàn rồi. Anh về trước đây. Nghỉ ngơi sớm đi. Được. Mộc Du Dương, anh đúng là khốn kiếp. Tiểu Ngư, mẫu thiết kế mới lần này của Ca Lạc, chẳng phải cô cũng tham gia sao? Sao không có tên của cô vậy? Không có thì thôi, dù sao tôi cũng không phải là người của Ca Lạc nữa rồi. Bác Tống. Phương Tiểu Ngư, mẫu mới của Ca Lạc bán rất chạy. 1 tuần sau phải đưa bản thảo ra. Nếu không, cô cút khỏi công ty cho tôi. Lương Vệ Lễ, anh, em nghe nói Phương Tiểu Ngư đang ở Lộ Dịch Tư chạy bản thảo, người đều suy nhược rồi. Phương Tiểu Ngư thế nào cũng không liên quan đến tôi, cô ta có người họ Tống quan tâm là đủ rồi. Người phụ nữ này vì công việc ngay cả mạng cũng không cần sao? Lạnh quá. Nóng như vậy. Đình Hy, em sao vậy? Bác sĩ nói em là do quá mệt mỏi, cộng thêm bị cảm lạnh nên mới bị bệnh. Tiểu Ngư, chuyện bố anh làm khó em, sao em không nói cho anh biết? Em không muốn làm khó anh. Đình Hy, tối qua có phải anh đưa em về không? Tiểu Ngư, Mộc Du Dương đưa em về đấy. Nhưng xin lỗi, anh không thể nói gì cả, vì anh không muốn đẩy em cho anh ta. Bác Tống. Phương Tiểu Ngư, cô đã cho Đình Hy uống thuốc mê gì vậy? Đến nỗi bây giờ nó không thèm về nhà nữa rồi. Bà ơi,
Trước khi ba thay đổi ý định, con sẽ không về đâu. Phương Tiểu Ngư, có gì tốt chứ? Gia thế bối cảnh đều không có, còn mang theo một đứa con hoang. Thiên Lạc không phải là con hoang. Ba nói gì vậy? Tiểu Ngư, bố anh không có ý đó. Em đừng chấp nhặt với ông ấy. Đủ rồi, Đình Hy, dừng lại ở đây thôi. Em biết anh tốt với em, nhưng em thật sự chưa từng nghĩ đến trèo cao vào nhà anh. Tiểu Ngư, đều là lỗi của anh. Em tha thứ cho anh, có được không? Đình Hy, anh không sai, chỉ là sự tốt bụng của anh. Em thật sự không chịu nổi. Nhưng mà Tiểu Ngư, anh yêu em. Anh vì em thậm chí còn dọn ra khỏi nhà. Em thật sự không thể cân nhắc đến anh sao? Em suy nghĩ kỹ đã. Được, anh chờ đến ngày đó. Muộn thế này rồi, sao cô ấy vẫn còn làm việc? Cuối cùng cũng vẽ xong rồi. Mộc Du Dương, anh biến thái sao? Nửa đêm canh ba xông vào nhà người ta. Anh cút ra ngoài cho tôi. Cút ra ngoài. Khốn kiếp, anh tránh ra. Đừng động đậy. Nếu không, sẽ không chỉ như vậy đâu. Lương Vệ Lễ, anh, vì sự ra mắt của mẫu mới của Lộ Dịch Tư, doanh số của ca lạc của chúng ta giảm sút nghiêm trọng. Tôi nói thật đấy. Thiết kế của Ali so với Phương Tiểu Ngư thì... Lương Vệ Lễ, tôi để Ali làm phó phòng chỉ là vì cô ta là người phụ nữ tôi yêu nhất. Ali thật sự là người phụ nữ tôi yêu nhất sao? Tiểu Ngư, có một cuộc họp giữa các công ty thiết kế thời trang, em có thể cùng anh tham gia không? Được. Tiểu Ngư, đợi đã. Tiểu Ngư, cảm ơn em, lần trước đã giúp tôi thiết kế trang phục. Không cần. Ali, Tiểu Ngư, em không sao chứ? Em không sao. Du Dương, em sợ. Tiểu Ngư trách tôi đã cướp anh đi, nói muốn tôi mất mạng, sau đó liền đẩy tôi. Nếu thật sự là Phương Tiểu Ngư đẩy, vậy tại sao chân cô ta lại bị trẹo? Du Dương, anh không tin em. Không phải là anh không tin em, chỉ là Phương Tiểu Ngư mà anh biết không phải là người sẽ làm những chuyện này. Du Dương, anh biết lúc đó em có bao nhiêu bất lực. Anh lại không tin em sao? Lẽ nào thật sự là Phương Tiểu Ngư vì ghen tị mà đẩy Ali? Tôi vẫn nên hỏi cô ấy thì hơn. Phương Tiểu Ngư, tại sao cô lại đẩy Ali? Cô muốn lấy mạng cô ấy sao? Chẳng lẽ anh thật sự cho rằng là tôi đẩy Ali sao? Cô lòng dạ rắn rết, làm ra chuyện như vậy không phải rất bình thường sao? Nếu cô ấy có mệnh hệ gì, tôi sẽ khiến cô sống không bằng mất mạng. Đình Hy, đưa em rời khỏi đây. Em không muốn nhìn thấy anh ta. Phương Tiểu Ngư, sao cô lại đê tiện như vậy? Cô thiếu đàn ông đến thế sao? Mộc Du Dương, tôi không phải là người mù. Tôi biết ai đối tốt với tôi. So với Đình Hy, anh đến hạt cát cũng không bằng. Tiểu Ngư, anh thật sự tốt hơn Mộc Du Dương sao? Vậy em có bằng lòng cho anh một cơ hội không, để anh chăm sóc em được không? Đình Hy, cho em chút thời gian. Được, bao lâu anh cũng đợi. Anh đến đây làm gì? Thiên Lạc ở chỗ tôi đưa cô qua đó. Đứa trẻ này sao cứ chạy đến nhà Mộc Du Dương thế nhỉ? Sao em lại đến đây, Du Dương? Em đến đây để tìm anh bàn công việc. Nếu không tiện thì bây giờ tôi đi ngay. Không có gì bất tiện cả. Đây là nhà của tôi, em muốn đến lúc nào cũng được, không cần để ý đến người khác. Ali, cô tìm tôi, có chuyện gì? Du Dương, đây là bản thiết kế của tôi. Anh xem thử đi, còn gì cần sửa đổi không?
Không cần xem đâu, cô thiết kế, tôi yên tâm. Vậy Du Dương, anh có thể để Tiểu Ngư giúp tôi xem những thứ này được không? Dù sao thì cô ấy cũng có năng lực. Tôi muốn nghe ý kiến của cô ấy. Được. Chuyện gì? Tiểu Ngư, cô có thể giúp tôi xem được không? An Ly, lần trước cô vu oan cho tôi, lần này còn muốn tôi giúp cô xem bản thảo. Tiểu Ngư, cô nói gì vậy? Chuyện lần đó, tôi sớm đã không trách cô rồi. An Ly, chân tướng sự việc, chúng ta đều hiểu rõ. Không còn sớm nữa rồi. Hay là cô về trước đi. Rốt cuộc chuyện lần đó là như thế nào? Buổi giao lưu các công ty thời trang lần trước, điều tra video giám sát, gửi cho tôi. An Ly, sao cô lại trở nên như vậy? Anh đến đây làm gì? Chuyện buổi giao lưu thời trang là tôi trách lầm cô, Mộc Du Dương, nhưng tôi không muốn tha thứ cho anh. Xin lỗi. Thôi vậy, tôi coi như chưa có chuyện gì xảy ra đi. Thiên Lạc. Mẹ, con nhớ mẹ. Là Thiên Lạc sao? Chú Mộc, chú đến tìm mẹ sao? Có phải chú thích mẹ không? Mẹ cũng rất thích chú đấy. Nói bậy bạ gì thế? Ai nói mẹ thích chú Mộc chứ? Thiên Lạc, mẹ còn phải đi làm. Cúp máy đây. Anh và Tống Đình Hy, rốt cuộc em yêu ai? Vậy còn em và An Ly, anh yêu ai? Thiên Lạc rất thích tôi. Sau này tôi sẽ thường xuyên đến chơi với thằng bé. Không cần. Thiên Lạc thiếu thốn tình cảm của cha. Tuy tôi không phải cha của thằng bé, nhưng tôi có thể cho thằng bé tình yêu thương như của một người cha. Điều này có lợi cho sự trưởng thành của thằng bé. Vậy được thôi. Cảm ơn anh. Tôi còn phải đi làm. Tôi đi trước đây. Tiểu Ngư, địa vị hiện tại của Lộ Dịch Tư có thể sánh ngang với Ca Lạc. Cô có công lớn đấy. Tôi quyết định thăng chức cho cô làm phó phòng thiết kế. Tối nay mở tiệc ăn mừng. Vâng. Thiên Lạc, con yên tâm, chú sẽ chăm sóc tốt cho mẹ con. Tiểu Ngư, tại sao em lại thích Mộc Du Dương mà không phải là anh? Ở bên anh không tốt sao? Tống Đình Hy. Tiểu Ngư, xin lỗi. Anh. Xem ra sau này tôi phải tránh xa Đình Hy một chút thôi. Du Dương về rồi sao? Sao em lại đến đây? Em nghe nói anh từng muốn cùng Dương Thiên bàn chuyện làm ăn, nhưng vì thời cơ không đúng nên bị mẹ em từ chối. Bây giờ bà ấy có ý định phát triển sự nghiệp trong nước, nên muốn hợp tác với Thịnh Thế Mộc Thiên. Là mẹ em bảo em đến tìm tôi để bàn chuyện sao? Đúng vậy. An Ly, vụ hợp tác này rất quan trọng. Cho anh chút thời gian, anh sẽ suy nghĩ kỹ. Du Dương, anh thấy bây giờ chúng ta tính là mối quan hệ gì đây? Trong lòng anh, em là vị trí như thế nào? Có phải xa nhau nhiều năm như vậy, vị trí của em trong lòng anh đã sớm bị Phương Tiểu Ngư thay thế rồi không? Không phải, An Ly, em đừng suy nghĩ lung tung nữa.
Nếu đã như vậy, vậy tại sao anh ngày nào cũng đến chơi với Phương Tiểu Ngư và Thiên Lạc? Có phải trong lòng anh mọi người đã là một gia đình rồi không? Xin lỗi, An Ly. Tiểu Ngư, chuyện hôm qua, xin lỗi em. Tại anh uống nhiều quá. Không sao đâu. Tiểu Ngư, anh vẫn muốn hỏi lại lần nữa. Em có bằng lòng cho anh một cơ hội chăm sóc em và Thiên Lạc không? Xin lỗi, Đình Hy. Phương tiểu thư, căn nhà cô mua đã dọn dẹp xong, có thể vào ở rồi. Sao giờ em mới về? Em đi xem căn nhà mới mua một chút. Nhà mới? Lương Vệ Lễ mua hết tất cả nội thất cần thiết, gửi đến căn nhà mới mua của Phương Tiểu Ngư. Anh làm gì vậy? Đây là căn nhà tôi mới mua. Anh mua nội thất là ý gì hả? Có quan hệ gì đâu chứ. Dù sao thì cũng sẽ sống cùng nhau mà. Tôi không muốn anh gọi điện thoại hủy trước đi. Bây giờ chắc là đã mua xong hết đồ đạc rồi. Cho anh này, tất cả gia sản của tôi đều ở đây. Anh cầm lấy đi. Nếu em còn làm loạn như vậy nữa, tôi không ngại, bây giờ sẽ cho em biết chữ sai viết như thế nào. Trừng phạt nhỏ, răn đe lớn.